chào mừng đến phòng khách, xin vui lòng. Xin chào, Có phải là 302 không? Tôi là người ở cạnh nhà anh, bị một nhóm người cạnh ra. tôi sẽ quay lại ngay. Thưa bà, đứa con duy nhất của con gái tôi còn lại trên thế giới này, cháu gái tôi, bạn ở đâu? Có ba của ông đến đón bạn. Không sao đâu. Bà ơi, bà đã về nhà rồi. Vẫn chưa có tin tức gì về chị gái bạn sao? Bà ngoại, chúng tôi đã liên hệ với các cơ quan truyền thông lớn để công bố thông báo tìm người mất tích, chỉ còn là trẻ sơ sinh. Phải mất một thời gian để mẹ cô ấy bế đau đu. Đừng lo lắng, nó giống như việc tìm kim trong đống cỏ khô vậy. Chúng ta cũng sẽ tìm thấy cô ấy. Nó đâu rồi? Bạn là ai? Bạn là ai? Chồng. Chị gái tôi. Bạn đã đột nhập vào nhà tôi. Bạn thật xấu hổ khi nói điều đó. Bạn cần phải tìm cho tôi một chiếc chìa khóa. Tôi không cần thợ khóa. Ồ, đúng rồi, phí mở khóa là 500, bạn phải trả tiền. Hay là tôi đưa cho anh 500 tệ để đi bệnh viện nhé. Nào, Chỉ là bạn nói nhiều hơn một chút thôi. Từ nhỏ đến lớn, tôi luôn được hưởng mọi lợi ích. Đồ trang sức và sản phẩm chăm sóc da của chị gái chồng tôi đều rất tốt. Kem dưỡng nâng cơ da Peco One này, tôi đã muốn nó từ lâu rồi, nó đang chiếu trên TV. Hãy lấy bất cứ thứ gì bạn thích, đừng nói về chuyện này nữa. Ngay cả ngôi nhà này cũng là của chúng ta. bạn đang mơ mộng về điều gì? Bạn là kẻ thua lỗ, bạn dám mắng tôi. Bạn nói chuyện với chị gái mình thế nào? 17 mẹ đã mua rất nhiều đồ ăn bạn thích. Hãy đến hôm nay, tôi có tin tốt cho bạn. Bạn sắp trở thành gì? Chị dâu của bạn đã trở về, cháu trai lớn nhất của chúng tôi. Bạn phải có nhà trước khi có thể có cháu. Vậy thôi, hôm nay tôi sẽ chuyển nhượng ngôi nhà cho anh trai bạn, khi phòng cưới. Tôi đã làm việc kể từ. Tôi sẽ tiết kiệm tiền mỗi tháng và tặng bạn 5.000. Bạn đã đưa hết cho anh ấy rồi phải không? Tôi là em gái của anh ấy, không phải mẹ của anh ấy. Bạn muốn tự mình mua nhà. Bạn thật không may mắn, cố ý muốn cắt bỏ hương khói của gia đình ta. Bạn thật là thiên vị. Anh ấy là con của bạn. Tôi không như vậy sao? Bạn khác với tôi. Thứ tôi để lại chính là dòng máu của gia tộc họ Vương. Ý anh là gì? Vâng, hãy nói sự thật. Khi chúng tôi nhận nuôi bạn, tôi chỉ muốn bạn giúp con trai tôi khi cháu lớn lên. Bạn chuyển nhượng ngôi nhà này cho anh trai bạn. Đây là cách con đền đáp công ơn nuôi dạy con của chúng tôi. Tốt. Hãy đi tìm Vương Bân. Hôm nay tôi sẽ đặt cái này ở đây. Chỉ có một thứ bạn có thể lấy từ nhà tôi. Chỉ cần chết và ra khỏi đây. Được rồi, anh đã ép tôi phải làm điều này. Tôi sẽ bắt đầu video ngay bây giờ và yêu cầu bạn đặt nó xuống. Nhìn vào đây này, đây là phù thủy của tôi. Tôi đã rất chán nản nên đã nuôi anh ấy. Bây giờ anh ấy có tiền, tôi đang quay lưng lại với bạn. Cắt đứt mối quan hệ. Các người sẽ không bao giờ hút máu tôi nữa. Cút khỏi đây, anh dám đánh mẹ tôi. Tôi có thể làm gì? Tôi sẽ đăng video này lên mạng. Người vô ơn này chắc hẳn đang tức giận. Bạn có nhìn thấy hình dáng của tôi không? Bạn quá bất tuân. Bà ngoại, Bạn thấy đấy, chỉ có một thứ bạn có thể lấy đi từ nhà tôi. Trông giống hệt con gái tôi. Đây là cháu gái của tôi. Lưu Đồng Trụ chuẩn bị xe khởi hành. Báo cho anh thứ hai và anh thứ ba đưa em gái tôi về nhà. Hội đồng quản trị bị đình chỉ. Tôi sẽ nhặt nó lên. Xin chào. Hội nghị bị hủy. Tôi sẽ nhặt nó lên. Xanh hóa đặc biệt. Sói mắt trắng. Bạn nóng quá, và khuôn mặt làm việc. Tất cả các bạn đều có mặt để ra ngoài. Tôi có gì phải giấu. Tôi nói với bạn, nếu bạn không chuyển nhượng ngôi nhà này cho anh trai bạn, tôi chưa xong với bạn trong cuộc sống này, ngày của bạn đã hết. Những ngày khó khăn của anh đã qua. Giữ chúng lại, đừng di chuyển, cuối cùng tôi cũng tìm thấy bạn rồi. Chúng ta hãy đi thôi. Họ là ai? Họ là ba chủ tịch của tập đoàn Zombie. Họ là một nhóm Tây Ma. Phu sai rồi, làm sao chúng ta có thể xúc phạm đến người giàu nhất, không thể nào. Có phải chị gái tôi có tội không? Chúa tể vĩ đại, anh ấy đã cắt đứt quan hệ với chúng tôi. Vâng, chuyện đó không liên quan gì tới chúng tôi. Đó phải thôi. Bạn không xứng đáng được liên quan đến anh ta, bởi vì anh ấy là con gái của gia đình họ Giang. Nếu bạn không đăng video trực tuyến, anh trai tôi không thể nhanh như vậy được. Chúng tôi cũng muốn cảm ơn bạn đã tìm thấy tiền. Anh ấy muốn cảm ơn chúng tôi, chỉ cần mua nhà cho con trai tôi. Đã mua 2 mét vuông. Cũng có một bìa. Cái này quá nhỏ. Quan tài, quan tài. Ôi, Chị ơi, chúng ta về nhà thôi. cháu gái bé bỏng, hãy để tôi giới thiệu cho bạn ba người họ. Bắt tay, anh cả Ly Đông, anh Chu Đào. Anh trai thứ ba Lưu Hạo Quần. Họ đều là những người có vai vế trong mọi tầng lớp xã hội. Gặp bạn mỗi ngày trên TV. Tại sao họ lại không có cùng họ? Cả ba người đều được nhận nuôi. Sự lựa chọn của bà, nếu bạn thích, hãy chọn một trong số họ làm chồng bạn. Thế giới đánh thức bạn dậy.
Ba anh em Xiao không có quan hệ huyết thống. Chú ơi, anh thật tốt với em. Thế giới bạn vừa tìm thấy, cho bạn một ít tiền tiêu vặt, đã chuyển cho bạn. 2 triệu. Ồ, điều này thật thiếu sáng tạo, Tiểu Kỳ chúng ta chơi một trò chơi nhé. Chạm 7 lần vào màn hình điện thoại của tôi. Ồ, không có dấu thập phân 8.225.099. Này, đứng dậy đi, thẻ này là của bạn. Đây không chỉ là 100 triệu vốn lưu động, thẻ vàng đen mạnh mẽ và giàu có thể xoay chuyển cả một con tàu. Các bạn đang làm cho tôi quá khó khăn. Tôi không có nơi nào để tiêu số tiền này. Ai nói là không có nơi để chi tiêu? Bà ngoại, Tôi sẽ tổ chức một bữa tiệc lớn cho anh vào đầu mùa đông. Hãy thông báo với mọi người rằng bạn là con gái của một người lính. Hãy để Lưu Đức Châu gửi bạn. Hãy đi mua một số đồ trang sức bạn thích. nên mua loại nào? Này, để tôi xem thử cái này nhé. Chiếc vòng cổ này đẹp quá. Tôi đến trước. Bạn có đủ khả năng chi trả không? Toàn bộ cơ thể của bạn có giá trị dưới 5 triệu. Công cụ này thật tệ, tất cả đã ra ngoài. Ha ha, tôi mua bao nhiêu vậy? 180.000, 100.000. Loại của cải này không phải là thứ tự nhiên mà có. Ồ, tôi không thích sao? Bạn có thể mua nó. Thật sự rất khó. Với chiếc vòng cổ này, con gái nhà họ Giang chắc chắn sẽ ngưỡng mộ tôi trong bữa tiệc tối nay, miễn là tôi có thể trở thành bạn thân của cô ấy. Có lẽ tôi thậm chí có thể tìm được một người anh trai là giám đốc điều hành làm chồng. Cách mua đồ trang sức, cho tôi xem hình ảnh. Ồ, bạn đang chụp cái gì thế? Vải len. Ồ, tôi có nó. Không phải là tôi không đủ khả năng mua những thương hiệu lớn, nhưng các thương hiệu điện tử có hiệu quả về mặt chi phí hơn. Van Cleef và Arpels được mua với giá 210.000. Vòng tay kim cương bạch kim Harry Winston trị giá 2 triệu. Này. Ai có thể phân biệt được sự khác nhau giữa Einstein và tôi? Tôi phải đăng một video TikTok ha ha. Bữa tiệc sắp bắt đầu, ông Lý bảo tôi đưa anh tới đó. Chúng ta đi thôi. Bạn có mua gì không? Ha. Không có những thứ đó thì nó vẫn rạng rỡ phải không? Rất đẹp. Tình trạng da cũng rất tốt. Mọi người đều tốt, bữa tiệc sắp bắt đầu. Chúng ta hãy vào trước. Ông Bi, một đối tác ở Hoa Kỳ muốn gặp bạn. Vậy thì tôi sẽ vào trước. Vâng, tốt. Một bữa tiệc xa hoa như vậy thực sự được tổ chức cho tôi. Tôi có thể mua thức ăn ở đâu? Anh chàng tội nghiệp trong cửa hàng trang sức. Thực đơn này bằng tiếng Anh. Tôi cũng không hiểu điều này. Hãy để tôi giúp bạn. Là bạn ấy. Hôm nay trong ngày, tất cả chỉ là hiểu lầm, từ khi chúng ta gặp lại nhau, đó là số phận. Tôi khuyên bạn nên nhấp vào đây. Bạn đi và nói với người phục vụ rằng bạn muốn ăn chín vừa chín tới. Cảm ơn. Xin chào, tôi muốn được giảm giá 70%. Thưa cô, đây là bản nhạc piano mà cô đã đặt. Ha. Có chủ ý. Nhưng bạn thực sự làm tôi cười. Tôi không có ác cảm với bạn, bạn đang chơi khăm tôi. Hôm nay là tiệc mừng con gái nhà họ Giang, tên khốn tội nghiệp vô danh kia đang đứng đây, việc này là bất kính với con gái của Giang, tôi chỉ đang dạy cho con gái nhà họ Giang một bài học thôi. Bạn, cô cứ nói rằng mọi người đều biết cô mặc dù cô là con gái nhà họ Giang. Tôi chỉ cần đứng đây để có cơ hội trở thành, những người như bạn có lẽ sẽ không có cơ hội trong cuộc sống này. Tại sao bạn nghĩ tôi nghèo? Vẫn còn bướng bỉnh à? Tôi đã xem tất cả các video chỉnh sửa mà bạn đăng trên TikTok. Một người thậm chí không đủ khả năng mua 180.000 viên ngọc. Sau đó tôi quay lại và tặng cho mình một món đồ trang sức trị giá 2 triệu, mặc nó trên cơ thể bạn. Thật nghèo và đẹp trai. Ai nói bạn không đủ khả năng chi trả? Mở mắt chó của bạn ra. Hãy xem có bao nhiêu số không trong UE bao của tôi. Chỉ cần đặt cọc 10 triệu thôi. Ở đây có ai không có một cái, có đúng thế không? Ha. À, bạn thực sự làm tôi cười. Đây không phải là tiền gửi của tôi. Đây là tiền tiêu vặt hàng tháng của tôi. Ồ vâng, có cái này. Thẻ vàng đen trên đen. Trên đó có khắc tên Lệ Đông. Bạn bắt đầu tham gia ly đông từ khi nào? Hãy suy nghĩ thật kỹ về điều đó. Bữa tiệc hôm nay được tổ chức cho con gái của Giang. Tôi cũng mang theo tấm thiệp của Ly Đông. Bạn nghĩ tôi là ai? Ồ, tôi hiểu rồi. Cô là bảo mẫu của ông Lý. Sao ngươi dám ăn cắp thẻ chủ? Ôi ơi, bộ não của bạn, chân giò lợn trong bảo tàng chắc chắn là đồ giả, bởi vì nó ở trên cổ bạn. Sao anh dám gọi tôi là đồ khốn khổ? Bạn thật là thô lỗ. Thịt mũi. Sao anh dám đánh tôi? Hoàn thành. Có chuyện gì thế? Ông Lý, bảo mẫu của ông đã lấy cắp thẻ của ông. Tôi muốn dạy cho anh ta một bài học. Tôi không ngờ anh ta lại đánh ai đó. Anh ấy là con gái của gia đình họ Giang. Đây có phải là người mà bạn có thể trêu chọc không? Bạn là con gái của Giang. Hãy nhớ ngày hôm nay, ngày 8 tháng 4, 24 năm. Điều này có nghĩa là gì? Đây là ngày gia đình bạn phá sản. Cơ hội. Đây không phải là thứ tôi đã chỉnh sửa bằng Photoshop sao? Tôi biết bạn thậm chí không muốn mua những thứ này. Trong tương lai, bạn có thể chi tiêu số tiền nhỏ này theo ý muốn. Tôi thích bạn. Bắt đầu đỏ mặt.
Anh yêu em, tôi thật ngu ngốc. Hôm nay là ngày đầu tiên tôi đi làm. Tôi muốn giữ một hồ sơ thấp, thức ăn, quần áo, nhà ở và giao thông. Giai đoạn bế tắc của tôi không liên quan gì đến tiền bạc. Ok. Được thôi, vậy thì bạn có thể lái xe Audi. Hãy coi chiếc hôm này như một chiếc cặp. Tôi đã mua một căn nhà rộng 200 mét vuông gần công ty của bạn. Tiện lợi cho giờ nghỉ trưa của bạn. Chúng ta không phải đã đồng ý chơi Triết Kiệt sao? Đây cũng là những gì bạn làm. Như thế này còn chưa đủ tại sao? Đây không phải là xe Rolls Royce. Con ngựa này đề cập đến mô hình thông thường. Tôi nghĩ dù bạn có nghèo đến đâu thì cũng chỉ có thể nghèo đến mức này thôi. Đừng nói thế khi bạn ra ngoài. Hãy cẩn thận kẻo bị đánh. Ai muốn đánh tôi? Chủ tịch. Đủ rồi, ba người cứ ở đây đi. Tôi đã đi làm. Đi ra ngoài. Tôi không muốn mọi người nhìn thấy điều này. Mối quan hệ của tôi với ông chủ của Pechoi. Tôi sẽ tự đi một mình. Tôi sẽ đến muộn mất, tôi sẽ đến muộn mất, tôi sẽ đến muộn mất. Bạn cũng đến từ công ty này. Vâng, tên tôi là Y Nha Hinh. Vậy thì đừng lo lắng. Chúng ta đi thôi. Hai bạn. Tôi đã đi làm muộn vào ngày đầu tiên, trừ đi toàn bộ tiền thưởng tham dự. Công ty của bạn quy định bạn phải đi làm lúc 10 giờ, vẫn còn 2 phút nữa. Vào lúc 10 giờ tôi là người giám sát. Tôi quy định rằng cuộc họp buổi sáng phải được tổ chức trước nửa giờ. Ha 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 ha. Tôi là người như thế nào? Tôi mệt mỏi vì công việc, tôi sẽ đến sớm hơn nửa tiếng. Con cóc kêu vì bạn. Giang Thế Kỳ, thái độ của anh thế nào? Nói chuyện với người giám sát của tôi như thế này. Ngoại hình được quyết định bởi trái tim. Bạn cho tôi 3.000 nhân dân tệ một tháng. Tôi sẽ đưa cho bạn 3.000 nhân dân tệ. Nếu người giám sát không có việc gì để làm, đây sẽ là dinh dinh của chúng ta. Gia đình chúng tôi sẽ không tham gia vào 17. Anh đang cố gắng chơi trò chia sẻ lợi nhuận ở nơi làm việc với tôi phải không? Sau đó, ta sẽ nắn thẳng xương cho ngươi. Tôi không ngờ điều này lại xảy ra vào ngày đầu tiên đi làm. Tôi đã gặp người bạn ăn tối của tôi. Câu hỏi và câu trả lời nhanh. Ngôi sao năm yêu thích của bạn là ai? Ngôi sao nữ yêu thích của Vương Nhất Bác là ai? Kim Chí Lôi. Chúng tôi rất hợp nhau. Những ngày sắp tới sẽ tràn ngập sự lo lắng. Phòng ban của chúng tôi cần tuyển một nhân viên để đi đến thành phố mới. Đây là danh sách. Đây là ai? Đây là ai? Thôi, đừng nghĩ tới chuyện đó nữa. Ông già Đặng này chắc muốn đưa tôi đi. Không phải là bạn, mà là tôi. Tại sao anh lại chuyển thằng khốn nạn của tôi đi làm thế? Điều đó không có nghĩa là tôi phải nhảy xuống vực. Có phải là chia tay không? Tôi sẽ bảo vệ thằng khốn nạn của tôi. Hãy nói chuyện với ông già này. Dừng lại ở đây. Vậy tại sao anh lại chuyển Diên đi? Việc kiểm tra là một sự xem xét toàn diện. Những cân nhắc toàn diện của ai? Với bộ não lợn của bạn. Mọi người đều có thể nói rác, nhưng công việc phụ thuộc vào kỹ năng thực tế. Bạn muốn đi xe buýt đi làm phải không? Lần này, ông Su muốn xem cơ bắp Peko Anh của chúng ta, giải pháp lập kế hoạch phục hồi chuỗi sản phẩm. Nếu bạn có thể đưa ra một giải pháp tốt, chỉ có ông Su mới đủ tư cách đến. Anh bảo ở lại đây phải không? Tốt hơn là mày nên giữ lời hứa, nhóc ạ. Ông Su nổi tiếng với sự luân phiên của mình. Bạn có đang định bị đuổi việc không? Ồ, cuối cùng tôi cũng hoàn thành báo cáo sau một đêm thức trắng. Tất cả là lỗi của tôi, nếu không, bạn không phải làm thêm giờ suốt đêm, nhưng may mắn là bạn đã chuẩn bị. Chúng ta hãy rửa mặt nhé, bây giờ hãy thoa kem. Những người bạn tốt không nói xấu sau lưng nhau. Nếu bạn được chuyển giao, khi đó công việc của tôi trở nên nhàm chán. Được rồi, chúng ta quay lại và nghỉ ngơi nhé. Báo cáo tốt vào ngày mai. Khuyến mãi lớn này, chúng tôi đề xuất mời các nữ diễn viên trong nước có chất lượng tốt, là người phát ngôn cho hình ảnh thương hiệu của chúng tôi. Vẻ đẹp phương Đông tươi sáng của cô ấy, sự kiên trì và thẳng thắn. Các gen của thương hiệu Pechoi là lớn nhất, có thể cho giới trẻ thấy sức mạnh của vẻ đẹp phương Đông. Tôi đồng ý với ý tưởng về thời kỳ. Mục đích ban đầu khi chúng ta thành lập Peko Anh là gì? Nó là để đồng hành cùng phụ nữ phương Đông của chúng ta ở mọi thế hệ, cùng nhau khám phá bí mật của tuổi trẻ. Chỉ cần làm theo phương pháp này. Cảm ơn anh Su. Diệp Oánh Oánh, chúc mừng, cô không cần phải rời đi. Bánh đã sẵn sàng. Có vẻ như họ đã tặng cho Y Nha Hinh một món quà chia tay. Thông báo chuyển việc. Kế hoạch của chúng tôi đã được chấp thuận, bạn không thể chuyển anh ấy đi. Tôi là người giám sát. Bạn đã bao giờ nghe nói đến sự chính trực của quan chức và việc nghiền nát người dân đến chết chưa? Quản lý Guo có một tài khoản chính thức rất lớn. Ông Lý luôn nói, trước mặt em anh là một chú bê nhỏ. Trong trường hợp này, khi đó bạn sẽ bị đuổi việc. Công ty không thể chấp nhận những người như anh, những người gây khó khăn cho đồng nghiệp, một người trả thù. Ông Lý, tôi sai rồi, hãy cho tôi một cơ hội nữa, tôi đã sai. Này, đợi đã. Bánh chia tay của bạn đã quên mẹ. Ông Lý, tôi sai rồi. Chúng ta có thể tiếp tục làm danh sách công việc ha ha. Làm tốt lắm. Cảm ơn anh Lý đã khen ngợi. À, điều đó có nghĩa là gì? Tôi chắc chắn sẽ đi làm muộn trong thời gian thực tập. Bạn đi với anh ấy. Xin chào anh Lý. Anh Lý, anh hãy tìm tôi nhé. Đây là ngôi sao yêu thích của anh ấy. Khi anh ấy buồn chán, bạn sẽ ở bên anh ấy. Hãy cùng nhau đuổi theo những vì sao.
Thì ra anh là người có mối quan hệ tốt nhất với tôi. Chào. Để tôi cho bạn xem chiếc ốp điện thoại màu tím mới của tôi nhé. Trông ngon phải không? Bạn thích màu tím, sau đó tôi cũng sẽ tặng bạn một thứ màu tím. Màu tím nào? Lamborghini, Cái này giá bao nhiêu? không đắt 8 triệu. 8 triệu. Bạn không thể tiêu tiền như thế này. Sớm muộn gì tiền cũng sẽ hết. Ha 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 ha, Bạn đang cười cái gì thế? có vẻ như bạn không biết gì về tiền bạc của gia đình tôi. Để tôi dạy cho bạn một bài học. Tôi sẽ chỉ cho bạn cách làm món này bằng gạo. Tổng tài sản của gia đình chúng tôi đã vượt quá 100 tỷ. Nếu một hạt gạo tượng trưng cho 1 triệu, 100 hạt gạo này bằng 100 triệu. Vậy 100 tỷ là để mua một chiếc Lamborghini. Chỉ 8 cm. Bạn có thấy sự thay đổi nào ở đống gạo này không? Ồ anh trai, Anh ấy chưa bao giờ chạm vào tiền. Thế còn việc giao cho 17 người quản lý một công ty thì sao? Anh ấy có ý niệm về tiền bạc trong gia đình. này không, bộ não không thể làm được điều đó. Vậy thì tôi sẽ giao cho bạn một công việc đơn giản. Đây là người dẫn chương trình mới của phòng phát sóng trực tiếp ByJoy của công ty chúng tôi. Bạn chọn một. Rất nhiều người đã đăng ký cho một người dẫn chương trình. Tất nhiên rồi, trở thành người dẫn chương trình của phòng phát sóng trực tiếp ByJoy. Lương 1 triệu một năm, cuộc cạnh tranh có thể không khốc liệt được không? À, số phận. Tôi đã chọn anh ấy là bạn học cũ của tôi. Được rồi, vậy thì là anh ấy. Ngày mai chúng tôi sẽ đi Thụy Sĩ. Ông sẽ tham dự lễ ký kết với tư cách là quyền chủ tịch. Không vấn đề, Meili chắc chắn sẽ rất vui khi gặp tôi vào ngày mai. Ông Giang đã sẵn sàng cho buổi lễ ký kết ngày hôm nay. Đừng gọi tôi là ông Giang, hôm nay tôi đến đây để làm việc. Xin chào Xiaomi, đã lâu rồi không gặp bạn. 17 tại sao bạn lại ở đây? Tôi là Tê Choi. Tôi đang làm việc. Ồ, tôi đoán vậy. Chỉ ngày hôm nay, tôi sẽ gửi cho bạn một cái gì đó. Bạn đã chặn tôi. Sau lễ ký kết hôm nay, tôi sẽ thăng tiến. Tôi là một phát thanh viên kiếm được hàng chục triệu đô la mỗi năm. Bạn là một công nhân tạm thời. Chúng không cùng một cấp độ. Tất nhiên là tôi không để bạn làm vậy. Loại người không được ưa chuộng này. Nó nằm trong sổ địa chỉ WeChat của tôi. Quay lại sớm. Thì ra đó là những gì bạn nghĩ. Bạn có cần bắt tôi phải nói rõ ràng như vậy không? Này, bạn vừa gửi cho tôi cái gì thế? Hợp đồng của bạn. Tại sao bạn không nói sớm hơn? Tôi sẽ xóa tên bạn khỏi danh sách đen của tôi ngay bây giờ. Bạn đã từng nghe câu nói này chưa? Một số thứ sẽ mất đi khi bạn nhớ chúng. Một anh chàng nghèo với mức lương tháng là 3.000 nhân dân tệ đã lắp đặt cho tôi. Bạn là một công nhân tạm thời. Anh đã làm phiền tôi, người dẫn chương trình tương lai của Peko Anh. Tôi sẽ bắt anh phải trả giá. Bạn thật giỏi giả vờ, hãy cẩn thận đừng để bị tát vào mặt. Tôi đã làm điều này hôm nay. Họ đều tự tin. Bạn có biết ai đã bổ nhiệm tôi làm người dẫn chương trình không? Ai? Ông Lý. Anh biết đấy. Ông Lý đã chọn tôi trong số hàng ngàn người. Nó có ý nghĩa gì không? Điều đó có nghĩa là anh ấy đã chọn tôi trong số hàng ngàn người. Điều này có nghĩa là tôi là người dẫn chương trình năm nay. Năm sau tôi sẽ là vợ của Tổng thống. Bây giờ là một xã hội được cai trị bởi luật pháp. Đừng nghĩ mình ngu ngốc. Bạn có thể làm bất cứ điều gì bạn muốn. Việc ra mắt các sản phẩm phục hồi cơ bản của Peko Anh bắt đầu. Xin mời người dẫn chương trình mới ký hợp đồng lên sân khấu để giới thiệu sản phẩm mới. Đợi tôi xuống sân khấu đã. Tôi sẽ đuổi việc anh ngay lập tức. Tốt hơn là bạn không nên lên sân khấu. Về nhà và lên giường đi. Chào mừng mọi người, đến dự lễ ra mắt sản phẩm mới của Pechoi. Máy chủ ban đầu là do một số lý do, mất cơ hội hợp tác. Bây giờ tôi xin giới thiệu sản phẩm mới của chúng tôi tới bạn. Tại sao anh ấy lại nói thế? Hãy nhanh chóng kéo người lao động tạm thời này xuống. Bạn đang nói gì thế? Anh ấy là đại lý của Peko Anh. Cô ấy là người dẫn chương trình được Tổng thống Lee Dong bổ nhiệm. Bạn không có quyền đuổi việc tôi. Có chuyện gì thế? Ông Lý, bạn đang ở đây. Bạn đã chọn tôi trong số hàng ngàn người. Tôi không chọn bạn, cô ấy là con gái của gia đình họ Giang. Anh ấy và bạn là bạn cũ và anh ấy muốn cho bạn một cơ hội. Con gái của gia đình giàu có nhất Giang, cú đánh lớn. Nhìn thấy, tôi có một người cao quý bảo vệ tôi. Ông Lý không biết, tôi có thể vinh dự được gặp người anh em họ cùng quê của mình không? Anh ấy đã rời đi. Xin chào bạn. Bạn là một cô gái nông thôn. Tôi làm điều này vì lợi ích của các bạn cùng lớp. Tôi đã chọn bạn. Tôi không ngờ anh lại kiêu ngạo như vậy. Tham vọng cao. Tôi đã cho bạn một cơ hội, nhưng bạn không tận dụng nó. Tại sao? Vì lợi ích của các bạn cùng lớp. Hãy cho tôi một cơ hội nữa, làm ơn, tôi vẫn còn giữ những bức ảnh tốt nghiệp của chúng tôi ở đây. Vâng. Sau đó cho tôi xem. Tôi là người này, tôi hoài niệm nhiều hơn. Nếu tôi cảm thấy mềm lòng khi nhìn thấy điều này thì sao? Tốt. Tôi đã chặn bạn, tôi không chấp nhận yêu cầu kết bạn của bạn, bởi vì những người như bạn không đủ tốt, nằm trong sổ địa chỉ của tôi. Tôi nghĩ là không may mắn. Thế còn Big Bro 17 thì sao? Tôi đã giải quyết được vấn đề của 17, anh ấy sớm ra ngoài. Ôi, anh ơi, anh không phải đang ở nước ngoài sao? Tại sao anh lại đến đây sớm hơn cả hai chúng tôi? Bạn không thích số 17 phải không? Nếu anh không nói gì thì tôi sẽ phải chú ý. Không, Đầu mùa đông. Thời gian ơi, em có đồng ý làm bạn gái anh không? Tôi làm.